Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và giải bài tập sách giáo khoa Kết nối tri thức. Bài hôm nay chúng ta sẽ giải các bài từ bài tập 9-18 đến 9-23, phần hình học. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh để ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài đầu tiên của phần này, đó là bài tập 9.18. Cho tứ giác ABCD là tứ giác nội tiếp, tính số đo các góc còn lại của tứ giác trong mỗi trường hợp sau. Trường hợp A là góc A bằng 60 độ, góc B bằng 80 độ. Trường hợp B, góc B 70 độ, góc C 90 độ. Trường hợp C, góc C 100 độ, góc D 60 độ. Và trường hợp D là góc D 110 độ, góc A 80 độ. Thì để giải bài tập dạng này thì chúng ta nhớ cho cô phần lý thuyết là một tứ giác nội tiếp thì tổng hai góc đối bằng 180 độ. Tức là nếu ta có tứ giác ABCD nội tiếp thì góc A cộng góc C bằng góc B cộng góc D bằng 180 độ. Do đó chúng ta thực hành làm các câu như sau. Với câu A, cho góc A bằng 60 độ, góc B bằng 80 độ. Như vậy ta có góc A cộng góc C bằng 180 độ, suy ra góc C bằng 180 độ trừ góc A, tức là bằng 180 độ trừ đi 60 độ, kết quả bằng 120 độ. Đề bài cho góc B bằng 80 độ thì suy ra góc D bằng 180 độ trừ góc B. Vậy bằng 180 độ trừ đi 80 độ, vậy bằng 100 độ. Tiếp theo ta sang câu B. Câu B cho góc B bằng 70 độ thì suy ra góc D bằng 180 độ trừ góc B, tức là 180 độ trừ 70 độ, kết quả là 110 độ. Góc C cho bằng 90 độ thì suy ra góc A bằng 180 độ trừ góc C. Vậy bằng 180 độ trừ đi 90 độ, kết quả là 90 độ. Ta sang câu C. Đề bài cho góc C bằng 100 độ. Từ đó ta suy ra góc A bằng 180 độ trừ đi góc C. Như vậy bằng 180 độ trừ đi 100 độ, kết quả bằng 80 độ. Đề bài cho góc D bằng 60 độ. Như vậy ta sẽ suy ra góc B bằng 180 độ trừ đi góc D, tức là bằng 180 độ trừ 60 độ, kết quả bằng 120 độ. Ta sang câu D, đề bài cho góc D bằng 110 độ. Lúc này ta sẽ tính được góc B. Góc B bằng 180 độ trừ đi góc D. Vậy bằng 180 độ trừ đi 110 độ, kết quả bằng 70 độ. Cho góc A bằng 80 độ thì suy ra góc C sẽ bằng 180 độ trừ đi góc A. Vậy bằng 180 độ trừ đi 80 độ, kết quả bằng 100 độ. Ta sang bài 9.19. Cho điểm Y nằm ngoài đường tròn O, qua Y kẻ hai đường thẳng lần lượt cắt đường tròn O tại 4 điểm A, B và C, D. Sao cho A nằm giữa B và Y, C nằm giữa D và Y. Chứng minh rằng góc IBD bằng góc ICA, góc IAC bằng góc IDB và IA nhân IB bằng IC nhân ID. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Ta đi vẽ hình cho bài toán này. Đầu tiên ta vẽ đường tròn tâm O, bán kính R tùy ý. Ta lấy điểm Y ngoài đường tròn, qua Y kẻ hai đường thẳng cắt đường tròn O lần lượt tại các điểm A, B, C và D. Sao cho điểm A nằm giữa hai điểm Y và B và điểm C nằm giữa hai điểm D và Y. Ta nối B với D, nối A với C. Bây giờ ta đi vào chứng minh góc IBD bằng góc ICA. Để chứng minh hai góc này bằng nhau, chúng ta sẽ sử dụng tính chất hai góc cùng bù với góc thứ ba. Ta nhận xét thấy rằng góc IBD
Nếu cộng với góc ACD thì bằng 180 độ, bởi vì cái tứ giác ABDC nội tiếp. Như vậy chúng ta sẽ chứng minh rằng góc ICA cộng với góc ACD cũng bằng 180 độ. Tức là hai góc cần chứng minh bằng nhau, nó cùng bù với góc thứ ba. Góc IBD cộng với góc ACD bằng 180 độ. Bởi vì ta có tứ giác ABDC nội tiếp đường tròn O. Còn góc ICA cộng với góc ACD bằng 180 độ, bởi vì đây là hai góc kề mà bù nhau. Còn việc chứng minh góc IAC bằng góc IDB hoàn toàn tương tự như vậy. Do đó chúng ta đi vào chứng minh hai ý đầu của bài toán như sau. Thứ nhất là chứng minh góc IBD bằng góc ICA. Ta có tứ giác ABCD nội tiếp đường tròn O. Lý do là 4 điểm ABCD cùng thuộc đường tròn O. Nên ta suy ra góc IBD cộng với góc ACD bằng 180 độ. Lý do là trong một tứ giác nội tiếp thì tổng hai góc đối bằng 180 độ. Góc ICA cộng góc ACD thì bằng 180 độ. Lý do là đây là hai góc kề bù. Nhìn vào hai biểu thức trên, tổng cùng bằng 180 độ. Số hạng thứ hai là góc ACD. Như vậy, từ đây ta sẽ suy ra góc ABD bằng góc ICA, bởi vì hai góc cùng bù với góc thứ ba. Và góc ABD chính là góc IBD. Do đó ta có là góc IBD bằng góc ICA, bởi vì điểm A thuộc vào đoạn IB. Ta sang ý thứ hai là chứng minh góc IAC bằng góc IDB. Ta có góc IAC cộng với góc CAB thì bằng 180 độ. Lý do là đây là hai góc kề bù nhau. Ta lại có góc CDB cộng với góc CAB bằng 180 độ. Lý do là do tứ giác ABDC nội tiếp đường tròn O. Do đó cũng từ hai đẳng thức trên ta suy ra góc IAC bằng góc CDB, bởi vì chúng cùng bù với góc CAB. Hay viết tên theo yêu cầu của bài chính là góc IAC bằng góc IDB. Ở đây là vì điểm C thuộc đoạn ID. Chúng ta sang ý thứ ba trong bài là chứng minh tích IA nhân IB bằng IC nhân ID. Để chứng minh IA nhân IB bằng IC nhân ID, chúng ta sẽ phân tích để tìm ra lời chứng minh như sau. Từ tích IA nhân IB bằng IC nhân ID, chúng ta lập ra các cái tỷ số sao cho tích ngoại tỷ bằng tích trung tỷ. Ta để IA và IB trên đường chéo thứ nhất, IC và ID nằm trên đường chéo thứ hai của tỷ lệ thức. Lúc này để chứng minh IA trên ID bằng IC trên IB thì ta phải chứng minh tam giác IAC đồng dạng với tam giác IDB. Muốn chứng minh hai tam giác đồng dạng với nhau thì chúng ta thường dùng trường hợp góc góc. Thì ở đây ta có góc Y là góc chung của hai tam giác này. Ngoài ra có góc ICA bằng góc IBD, bởi vì chúng ta đã chứng minh ở câu trên. Do đó từ đây chúng ta đi vào chứng minh cái tích độ dài IA nhân IB bằng IC nhân ID như sau. Đầu tiên ta xét tam giác IAC và tam giác IDB có góc Y là góc chung. Ý thứ hai là góc ICA bằng góc IBD. Lý do là chứng minh trên. Nên ta suy ra tam giác IAC đồng dạng với tam giác IDB theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra những cạnh tương ứng tỷ lệ, đó là suy ra IA trên ID bằng IC trên IB.
Từ đây ta suy ra tích độ dài là suy ra IA nhân IB bằng IC nhân ID. Thì đây là điều phải chứng minh. Ta sang bài 9.20. Cho hình bình hành ABCD nội tiếp đường tròn O. Chứng minh rằng ABCD là hình chữ nhật. Đầu tiên ta vẽ đường tròn tâm O và vẽ một cái hình bình hành nội tiếp đường tròn O. Ta đặt tên là ABCD như yêu cầu của đề bài. Ta vẽ hình bình hành ABCD nội tiếp đường tròn O. Bây giờ ta phải chứng minh rằng ABCD là hình chữ nhật. Thì để chứng minh một hình bình hành là hình chữ nhật thì ta chứng minh nó có một góc vuông. Tức là ta phải chứng minh ABCD là hình bình hành và có một góc vuông. Ở đây chúng ta sẽ chọn góc A, chính là góc BAD bằng 90 độ. ABCD là hình bình hành thì giả thiết đã cho. Như vậy công việc của chúng ta là chứng minh góc BAD bằng 90 độ. Để chứng minh góc BAD bằng 90 độ thì chúng ta đi chứng minh góc BAD bằng góc BCD. Và tổng góc BAD cộng góc BCD thì bằng 180 độ. Bởi vì tứ giác nội tiếp thì tổng hai góc đối bằng 180 độ. Và hình bình hành thì các góc đối bằng nhau. Do đó để chứng minh góc BAD bằng góc BCD thì ta xuất phát từ điều kiện là ABCD là hình bình hành. Bây giờ chúng ta đi chứng minh rằng góc BAD cộng góc BCD bằng 180 độ. Bởi vì tứ giác ABCD nội tiếp đường tròn. Do đó chúng ta đi vào chứng minh bài toán là như sau. Ta có góc BAD bằng góc BCD. Lý do là vì ABCD là hình bình hành. Ta lại có góc BAD cộng với góc BCD bằng 180 độ. Bởi vì giả thiết cho ABCD là tứ giác nội tiếp đường tròn O. Từ hai điều này ta suy ra góc BAD bằng góc BCD bằng 180 độ chia 2 thì bằng 90 độ. Mà giả thiết cho ABCD là hình bình hành. Ta ghi điều góc BAD bằng 90 độ là điều 1 và ABCD là hình bình hành là điều 2. Thì một hình bình hành có một góc vuông là hình chữ nhật, nên từ 1 và 2 ta suy ra ABCD là hình chữ nhật. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang bài 9.21. Cho hình thang ABCD có AB song song với CD nội tiếp đường tròn O. Chứng minh rằng ABCD là hình thang cân. Để vẽ hình thang ABCD nội tiếp đường tròn O thì ta vẽ đường tròn trước, sau đó chúng ta vẽ hai cái dây song song. Ta đặt tên là ABCD là hình thang có AB song song với CD. Như vậy bây giờ chúng ta phải chứng minh rằng ABCD là hình thang cân. Để chứng minh ABCD là hình thang cân thì ta đã có ABCD là hình thang rồi. Do đó bây giờ chúng ta phải chứng minh nó cân, tức là chứng minh hai góc kề một đáy bằng nhau. Ta chọn góc C, chứng minh bằng góc D. Muốn chứng minh góc C bằng góc D, ta đi chứng minh rằng hai góc này cùng bù với góc thứ ba, đó là góc A1. Như vậy ta cần chứng minh góc C cộng góc A1 bằng 180 độ. Và chứng minh góc D cộng góc A1 cũng bằng 180 độ. Góc C cộng góc A1 bằng 180 độ vì ABCD là cái hình thang nội tiếp đường tròn O. Bây giờ để chứng minh góc D cộng góc A1 bằng 180 độ, chúng ta kéo dài cái cạnh DA về phía A. Ta đặt tên là cái tia AX. Thì nó tạo với AB một góc là A2. Lúc này chúng ta sẽ đi chứng minh rằng góc A1 cộng góc A2 bằng 180 độ và góc D sẽ bằng góc A2. Góc A1 cộng A2 bằng 180 độ vì đây là hai góc kề bù nhau. Do ta vẽ tia AX là tia đối của tia AD. Còn góc D bằng góc A2 là do hai đường thẳng AB và DC song song với nhau. Đây là hai góc ở vị trí đồng vị.
Nếu có hai đường thẳng song song thì hai góc ở vị trí đồng vị bằng nhau. Chúng ta đã phân tích và tìm ra cách chứng minh ABCD là hình thang cân. Bây giờ chúng ta vào viết bài làm. Đầu tiên ta vẽ tia AX là tia đối của tia AD. Từ đây ta suy ra góc A1 cộng với góc A2 bằng 180 độ vì là hai góc kề bù. Mà AB song song với CD do giả thiết cho nên chúng ta sẽ suy ra được góc D bằng góc A2 vì đây là hai góc đồng vị. Do đó ta suy ra góc D cộng góc A1 bằng 180 độ. Bởi vậy chúng ta thay góc A2 bằng góc D. Mặt khác góc C cộng góc A1 bằng 180 độ. Lý do là đề bài đã cho hình thang ABCD nội tiếp đường tròn O. Một tứ giác nội tiếp thì tổng hai góc đối bằng 180 độ. Từ đó ta suy ra góc C bằng góc D, bởi vì cùng cộng với góc A1 thì cùng bằng tổng là 180 độ. Lý do chính là cùng bù với góc A1. Lúc này ta đã chứng minh được góc C và góc D bằng nhau. Và đề bài cho ABCD là hình thang. Thế thì hình thang có hai góc ở một đáy bằng nhau, nó là hình thang cân. Do đó ta kết luận, vậy ABCD là hình thang cân. Lý do là hình thang có hai góc ở một đáy bằng nhau. Như vậy qua bài toán này thì chúng ta nhớ là một hình thang mà nội tiếp một đường tròn thì nó chính là hình thang cân. Tiếp theo ta sang bài 9.22. Tính diện tích của một hình chữ nhật. Biết rằng hình chữ nhật đó có chiều dài gấp 2 lần chiều rộng và bán kính của đường tròn ngoại tiếp thì bằng 2,5 cm. Chúng ta đi vào giải bài toán này. Trước tiên ta đi vẽ hình. Ta vẽ hình chữ nhật có chiều dài gấp 2 lần chiều rộng. Đặt tên là hình chữ nhật ABCD. Chiều dài AB bằng 2 lần chiều rộng BC. Bây giờ ta vẽ đường chéo DB và AC. Hai đường chéo cắt nhau tại điểm O. Thì giao điểm hai đường chéo của hình chữ nhật chính là tâm đường tròn ngoại tiếp hình chữ nhật. Do đó O là tâm đường tròn ngoại tiếp hình chữ nhật ABCD. Có bán kính chính là nửa đường chéo. Do đó suy ra OA bằng 2,5 cm. Lúc này chúng ta phải tính diện tích hình chữ nhật ABCD. Ta vẽ đường tròn tâm O. Đường kính là AC. Thế thì diện tích ABCD chính bằng AB nhân với BC. AB là bằng 2 lần BC, do đó chúng ta phải đi tính BC. Tính BC ta dựa vào cái tam giác vuông ABC vuông tại B. Như vậy BC bình cộng với AB bình bằng AC bình. Tức là BC bình cộng với 2 lần BC bình thì bằng 2 nhân 2,5 tất cả bình. Bởi vì đường chéo AC nó bằng 2 lần đoạn OA. Ta viết phục hồi lại là BC bình cộng AB bình bằng AC bình. Theo định lý Pythagore đối với tam giác vuông ABC. Nó vuông tại B. Và tam giác ABC vuông tại B là do góc ABC bằng 90 độ. Mà góc ABC bằng 90 độ là do ABCD là hình chữ nhật. Đây là điều giả thiết đã cho. Cái điều thứ hai là chúng ta chứng minh rằng AB bằng 2 lần BC. Thì đề bài đã cho ABCD là hình chữ nhật có chiều dài gấp 2 lần chiều rộng. Do đó chúng ta đi giải quyết bài toán như sau. Ta có ABCD là hình chữ nhật, điều này giả thiết cho. O là giao điểm hai đường chéo thì chính là tâm đường tròn ngoại tiếp hình chữ nhật ABCD. Nên AC sẽ bằng 2 lần OA. Vậy bằng 2 nhân với 2,5 bằng 5 cm. Như vậy lúc này ta tính xong AC là tính xong cạnh huyền của tam giác vuông. Vì góc ABC bằng 90 độ do ABCD là hình chữ nhật nên tam giác ABC vuông tại B
Do đó ta có BC bình cộng với AB bình thì bằng AC bình theo định lý Pythagore cho tam giác vuông. Ta thay số thì ta được BC bình cộng với, thay vì AB chúng ta đổi là 2 lần BC rồi đem bình phương lên, bằng AC bình tức là bằng 5 bình. Lúc này cái phương trình này chỉ có ẩn là BC, chúng ta sẽ thực hiện phép tính. BC bình để nguyên, còn 2BC tất cả bình thì 2 bình là 4, như vậy nó là 4BC bình, bằng 5 bình là 25. Lúc này ta thực hiện thu gọn ở phía trái thì ta được là 5BC bình bằng 25. Như vậy BC bình sẽ bằng 25 chia 5 và bằng 5. Do đó BC sẽ bằng căn số học của 25 chia 5 bằng căn số học của 5. Vì BC lớn hơn 0, cho nên chúng ta chỉ lấy giá trị là căn 5, chứ không lấy giá trị là số đối của căn 5. Khi chúng ta tính xong BC, thì lúc này chúng ta đi tính diện tích hình chữ nhật ABCD, nó chính bằng AB nhân với BC. Ta thay số vào. AB thì chính là 2BC rồi nhân với BC thì nó chính. Như vậy thay số thì bằng 2 nhân với căn 5 rồi nhân tiếp với căn 5. Như vậy bằng 2 nhân với 5 thì bằng 10. Đơn vị là cm vuông. Do đó chúng ta kết luận, vậy diện tích hình chữ nhật cần tìm là 10 cm vuông. Chúng ta chuyển sang bài 9.23. Người ta muốn dựng một khung cổng hình chữ nhật rộng 4 m và cao 3 m. Bên ngoài khung cổng được bao bởi một khung thép dạng nửa đường tròn như hình 9.37. Tính chiều dài của đoạn thép làm khung nửa đường tròn đó. Đầu tiên chúng ta phục hồi cái hình vẽ đường tròn. Thì ta gọi O là trung điểm của cái đường kính của nó. Ta gọi tên đường kính là EF. O là trung điểm, như vậy lúc này O là tâm đường tròn. Ta phục hồi vẽ đường tròn tâm O, đường kính là EF. Chiều dài đoạn thép cần tìm là nửa đường tròn, đường kính là EF. Đó chính là cái cung tròn EABF là một nửa đường tròn. Nửa đường tròn chính là 1/2 của chu vi đường tròn. Vậy là bằng 1/2 nhân với 2πr. Đường kính là 2r bằng AC. Ta nối A với C để xác định đường kính của đường tròn O để phục vụ cho việc tính toán. Như vậy dựa vào hình vẽ thì ta thấy để tính AC ta dựa vào tam giác ADC, nó vuông tại D. Thì AC bình bằng AD bình cộng với DC bình theo định lý Pythagore. Do đó muốn tính được AC, ta cần phải biết AD và DC. AD thì bằng 2 lần AG. Vì AG bằng 3 m cho nên chúng ta sẽ tính được AD. Còn DC thì bằng AB, đề bài cho bằng 4. Ta vào giải bài toán. Ta gọi đường kính của đường tròn O là EF. Từ đó suy ra O là trung điểm của đoạn thẳng EF. Ta vẽ hình đối xứng của hình đã cho qua cái đường kính EF. Thì ta được ABCD là hình chữ nhật. D đối xứng với A qua EF. Nên AD sẽ bằng 2 lần AG và bằng 2 nhân với 3 bằng 6 m. Còn DC thì bằng AB bằng 4 m. Tam giác ADC vuông tại D. Do ABCD là hình chữ nhật. Do đó AC bình bằng AD bình cộng với DC bình theo định lý Pythagore. Thay số thì ta được AC bình bằng 6 bình cộng 4 bình. 6 bình là 36, 4 bình là 16. Cộng lại thì bằng 52. Do đó suy ra AC bằng căn số học của 52. Số 52 ta phân tích thành 4 nhân với 13. Do đó căn 52 bằng căn của 4 nhân 13. Thừa số 4 đưa ra ngoài dấu căn là 2.
Như vậy căn của 4 nhân 13 bằng 2 căn 13. Do góc ADC bằng 90 độ, suy ra AC chính là đường kính của đường tròn tâm O. Từ đây chúng ta tính độ dài đoạn thép cần tìm là nó chính là nửa độ dài của đường tròn O. Nên độ dài cần tìm là 1/2 nhân với 2 πr bằng 1/2 nhân với pi. Ta đổi chỗ ra còn 2r chính là đường kính. Do đó nó bằng 1/2 pi nhân với AC. Ta thay số vào thì bằng 1/2 nhân pi. AC là 2 căn 13. Thực hiện rút gọn 2 thì ta được kết quả là pi nhân căn 13. Đơn vị là độ dài là mét. Do đó chúng ta kết luận. Vậy chiều dài đoạn thép cần tìm là pi căn 13, đơn vị là mét. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.